Rồi, hello, chào anh em nha. Hôm nay á, là mình nhận được một cái máy Nintendo Switch này anh em. Cái máy Nintendo Switch này là cái đời OLED nha anh em. Cái này là cái đời mà đời đầu mà OLED. Sau này á, nó ra một cái Nintendo Switch 2 anh em, thì nó là cái đời thứ hai ha. Còn này là đời đầu nha. Mà cái màn hình này là màn hình OLED nha anh em. Đó, anh em thấy. Rồi, thì hôm nay á, mình nhận được một cái máy này anh em. Thì mình sẽ nói cho anh em biết á, nguyên nhân gì sau những cái đời Nintendo Switch đời đời đầu anh em nó gặp những cái lỗi rất là nghiêm trọng nha anh em. Như cụ thể là cái con OLED này nha. Thì trong cái video này á, là mình sẽ nói đầu tiên là tới con OLED, rồi mình sẽ đi ngược về các đời sau như đời Lite ha, máy Lite, máy V1, V2 của đời 1 nha anh em. Thì cái lỗi rất là nghiêm trọng ở đây á, đó anh em thấy cái máy nó hơi bị cong không? Thì cái lỗi này mình thấy rất là thường xuyên nha anh em. Nếu mà anh em chơi cái đời OLED này, anh em nên chú ý cái màn hình này nhé. Tại vì cái thân máy này nó làm khá nhẹ anh em, với cái độ bền nó không bằng những cái đời đầu đâu. Anh em thấy ha, cái đời cuối mà nó làm hơi hơi lõm anh em. Có cái màn hình là ngon à, nhưng cái anh em thấy cái thân của nó nè, nó dễ bị cong nha anh em. Anh em chơi mà anh em đè lên cái màn hình nó sẽ bị cong ha. Thì đó là cái lỗi đầu tiên của cái đời OLED này nha anh em. Cái lỗi thứ hai á, nó không kém phần nghiêm trọng hơn, là anh em biết á, là cái Joy-Con nè, cái Joy-Con ha anh em. Đây, cái Joy-Con đây, anh em chơi thời gian á, là anh em cắm vô nó không nhận ha, nó sẽ không nhận. Đó, thì ở đây á, thì nó đang nhận nha anh em. Nó đang nhận cũng chập chờn đó nha, không phải là nhận thường xuyên đâu. Nó hơi chập chờn nha anh em. Đâu mình sẽ rút ra nè, rồi mình cắm lại nha. Có khi nó sẽ không nhận anh em, nhất là cái bên phải này nè, cái bên đây ha. Tại vì khách đem qua bên mình đó anh em, khách báo là cái Joy-Con này nó có vấn đề ha. Nó sẽ bị cái tình trạng như là lúc đang chơi á anh em lắc gì nè, anh em lắc gì nó sẽ không nhận ha. Đó anh em thấy, anh em thử lắc vậy nè, nó sẽ mất kết nối anh em. Đó, bên đây cũng vậy nè. Đó, mình đẩy lên đẩy xuống cho anh em xem ha. Đây. Rồi, thì cái này á là nó có bị lúc không nha anh em, không phải lúc nào cũng bị nha. Mà cái quan trọng nhất á là đang chơi á, nó sụt sịch về nó mất kết nối rồi nó báo màn hình lên rất là khó chịu nha anh em. Đó. Rồi, thì hôm nay á mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách sửa cái lỗi đó nha. Còn cái lỗi cong màn hình á là mình thua nha anh em. Cong màn hình bắt buộc là phải thay luôn cái máy, cái thân máy này với cái màn hình này. Thì cái máy này nó cong mà nó chưa có hư màn hình nha anh em. Có một số máy á, là cong mà hư màn hình luôn. Thì cái lỗi đó là nó bắt buộc anh em phải thay màn hình này. Thì ở đây á, mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách sửa cái lỗi mà không nhận cái hai Joy-Con này. Thì lúc nhận lúc không á, thì mình sẽ làm cho cái này á, là nó không bị tình trạng đó nữa nha anh em. Cái lỗi đó không có bị tình trạng đó. Rồi ha, thì tháo ra thì mình sẽ kèm luôn vệ sinh thay keo tản nhiệt cho máy nha. Thì anh em biết đó là cái máy anh em nó có cái quạt ở đây nè, nó có cái quạt đây ha. Thì anh em chơi lâu á thì anh em bắt buộc anh em phải vệ sinh thay keo tản nhiệt đây rồi. Thì nó không, cái máy Nintendo Switch này được có một cái là nó không phải là nó nóng dữ nha, nhưng bắt buộc anh em có nhiệt độ đi ra đi vô, hoặc là anh em chơi game nặng á, thì bắt buộc anh em phải lâu ngày anh em phải vệ sinh nó, thay keo cho nó. Thì nếu anh em mới mua thì khoảng 1 năm thì anh em làm được rồi. Còn nếu mà anh em chơi hàng năm á, nếu mà làm được thì tốt nha. Thì mình sẽ có những cái chương trình khuyến mãi cuối năm để vệ sinh thay keo tản nhiệt cho những cái máy này nha anh em. Đó, rồi ha anh em. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ra mình làm cho anh em xem nha. Rồi, nếu mà anh em thấy những cái video của mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký nha, để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn nếu mà anh em muốn cái kênh mình duy trì được lâu dài á, thì bấm cái nút thanh ở bên dưới, hoặc bấm vô cái Patreon để mình có kinh phí để mình duy trì cái kênh này nha anh em. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Bây giờ là mình
sẽ tiến hành mình sửa cái máy này bị cái tình trạng mà sụt xịt này nè. Đó, không kết nối ha. Rồi bị cái vệ sinh thay keo luôn, để mình cho cái máy nó mát nhất có thể nha. Rồi ha anh em, mời anh em xem tiếp video mình làm cái máy này nha. Rồi anh em, đây là trên tay cái máy Nintendo Switch của mình nè. Thì mình cho anh em xem cái máy nó bị cong nè anh em. Nó anh em, nếu mà anh em chơi anh em không có kiểu như anh em cứ chơi anh em không có cảm nhận gì, anh em không thấy cong đâu, anh em thấy không? Cái đường thẳng mình nè, mình để ngay cái đường thẳng này ha. Anh em thấy cái hai phần bên đây nó bị cong không? Nó bị lõm ngay giữa nè anh em. Thì do cái thân con Nintendo Switch OLED này anh em. Còn Nintendo Switch OLED này nó rất là mềm nha. Cái màn hình nó mềm, rồi cái thân chỗ này nó mềm á, nên đây là cái giới hạn của nó anh em. Anh em chơi anh em cứ gị á, riết nó bị cong như vậy nè, anh em thấy. Bị cong queo luôn nha anh em. Bị cong ngay giữa nè. Cái này phải chịu thôi chứ không có thay được, thay là rất là mất tiền nhá. Rồi ha, thì bây giờ mình kiểm tra lại cái chỗ này của nó coi nó có bị mất kết nối không. Hiện tại thì mình thấy nó chưa có bị mất kết nối anh em. Ok nè ha. Đó, mình lắc chỗ này nè anh em, xem nó có bị mất kết nối không. Rồi, thì hiện tại là mình lắc rồi chưa bị mất kết nối nha. Thì mình nghĩ là cũng có thể là do hên xui nha anh em, có lúc bị lúc không. Nhưng nếu mà mình muốn chắc chắn hơn á, nên mình vệ sinh cái socket trong đây nha anh em. Có 2 socket bên đây nè. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành tháo cái máy này ra để vệ sinh 2 cái socket ở bên 2 cái thân nha anh em. Rồi, để tháo cái máy này mình sẽ tháo 2 con ốc bên đây nha anh em. Thì cái máy này hiện tại là không có thẻ nhớ gì nha. Khách gửi qua là không có thẻ nhớ nha. Thì bây giờ mình sẽ tháo 2 con ốc này ra. Rồi, kế đến là mình sẽ tháo tiếp con ốc phía trên đây nha anh em. Nó có một con ốc phía trên nè, thì mình sẽ tháo con ốc phía trên này. Rồi, chỉ con ốc phía bên dưới này nha. Rồi, tiếp tục là mình sẽ tháo con ốc cái trên đỉnh này nha. Thì mình chỉ cần tháo một con thôi anh em. Cái con kia mình không cần đâu. Tháo cái nóc lưng á, thì mình chỉ cần tháo một con thôi. Rồi ha. Thì bây giờ là mình sẽ tháo được cái nóc lưng ra nha anh em. Rồi, mình sẽ tháo cái nóc lưng này ra. Anh em cạy cái chỗ này. Cạy bên đây luôn. Đó. Anh em sẽ tháo được cái nóc lưng này ra nha. Rồi, ok. Rồi. Cái đó là đầu tiên anh em tháo tiếp cho mình 2 cái cọng dây này, wifi với bluetooth. Rồi xong mình sẽ tháo tất cả cái con ốc ở phía sau đây.
cái đời switch con ốc này nó dưới cái cọng dây anh em phải đẩy cái cọng dây ra anh em mới lấy được con ốc này. Rồi mình sẽ lấy con ốc này ra được. Rồi bây giờ mình sẽ gỡ cái tấm nhôm này ra nha anh em. Còn một con ốc bên này. Rồi. Ok, mình sẽ dỡ cái tấm nhôm này ra. Có một cọng dây nó nằm dưới đây nè anh em. Kéo ra. Rồi mình sẽ lấy cái tấm nhôm này ra nha anh em. Rồi bây giờ là mình sẽ tháo luôn cái cọng dây cáp nguồn này. Rồi ha. Và bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đo đạc nha anh em. Thì cái phần đo đạc này là mình sẽ làm một cái phần riêng nha anh em. Làm một cái phần riêng để mình hướng dẫn coi trước và sau khi mình thay keo tản nhiệt anh em. Thay keo tản nhiệt ở đây nè. Thì có một số anh em nói là cái thay keo tản nhiệt này nó không có dạng như không có quan trọng ha. Thì bây giờ là mình đo đạc rồi mình đo nhiệt độ chỗ này anh em. Mình đo nhiệt độ từ cái này ra đây xem nó nhiệt độ nó có đi không. Và cái quạt này anh em, mình xem cái quạt này trước và sau khi thay nó quay tốc độ có ok không nha. Nhiệt độ ra với cái quạt này nha anh em. Rồi ha anh em. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình dùng thiết bị để mình đo nha anh em. Rồi ha. Nếu anh em thấy video mình hay cho mình một nút like nha, với một nút đăng ký nha anh em. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình dùng dụng cụ để mình đo nhiệt độ ở đây với cái tốc độ vòng quay cái quạt này xem nó có ổn định trước và sau khi mình thay keo tản nhiệt nha. Rồi đầu tiên là mình sẽ cắm lại cái cọng cáp của cái cục pin này trước nha anh em. Rồi cắm lại xong rồi mình sẽ mở cái máy này lên và mình để cái máy hở như vậy nha anh em. Thì mình sẽ để cái máy như này để mình dễ đo đạc anh em. Và mình sẽ cũng suy ra từ cái nhiệt độ của cái máy mà nó chạy mà lúc hở như vậy thì nhiệt độ nó khác nhau như thế nào thì mình cũng có một cái nhìn kiểu như dạng cũng biết một cái nhìn mà dạng như là mình cũng có một cái thông số để mình tham khảo nha. Thì lúc mình đậy lại thì cái nhiệt độ nó sẽ nóng hơn chút xíu thôi chứ không có nhiều nha. Rồi cái máy nó boot vô được rồi anh em. Và mình sẽ cắm một cái băng này vô nha. Cái băng này là sát thủ phần cứng những cái đời mà switch đời đầu nha anh em. Băng này anh em thấy vậy chứ cái game này nó cũng khá là nặng nha. Cái quạt nó quay khá là nhiều anh em. Nhiệt độ tỏ ra khá là nhiều nếu mà anh em chơi cái game này. Rồi mình sẽ cắm vô để mình test luôn. Đó. Cái quạt nó đang quay nè anh em. Rồi bây giờ là mình sẽ vô game để mình test nhiệt độ luôn nha anh em. Thì mình sẽ không có update gì hết nha. Mình bấm vô start luôn. Đó, mình sẽ cắm cái băng cái này vô luôn. Để mình test cho nó kiểu như dạng như là mình test cho nó ok anh em. Rồi, đây là mình trước khi mình thay keo tản nhiệt nha anh em. Đây là mình đang test trước khi mình thay keo tản nhiệt nè. Keo tản nhiệt mình còn để nguyên zin nha, mình chưa có thay gì nha anh em. Ở đây anh em thấy. Rồi, bây giờ mình sẽ test nhiệt độ. Mình sẽ vô game để mình test coi nó làm sao nha. Thì mình sẽ test trong khoảng thời gian anh em để mình coi nha. Khoảng chừng 5 phút thôi. Mình sẽ cho game nó chạy khoảng 5 phút anh em. Để mình coi cái game này nó làm sao. Đây. Đây mình sẽ bắt đầu. Để chút xíu vô mà chơi game đó, mình sẽ bấm thời gian mình chơi trong khoảng 5 phút anh em. Để mình coi cái nhiệt độ của cái quạt nè. Với cái chỗ này anh em. Cái thanh tản nhiệt này nó ok không nha. Rồi. Chưa nữa để mình dán một cái băng keo ngay đây nè anh em. Thì anh em biết đó là anh em để đo nhiệt độ được anh em phải có một cái cảm biến nha. Thì mình sẽ dùng một cái cảm biến máy đo để mình đo nha anh em.
mà để đo được đó thì mình phải dán một cái băng keo lên trên đó. Thì cái băng keo này á, nó là giống như một cái cảm biến để mình đối chiếu anh em. Đó, mình sẽ dán một cái băng keo, cái miếng thôi, cái miếng sticker màu trắng á nè, dán lên trên đó để mình đo nha. Và đo xong đó mình sẽ tháo cái miếng đó ra. Đây. Rồi, mình sẽ dán cho nó nằm trên đây nha anh em. Thì chút xíu nữa xong anh em nhớ tháo ra nha. Rồi, mình sẽ dán lên đây. Và mình sẽ dùng cái máy này để mình đo nhiệt độ nha anh em. Không, cái máy này mình sẽ đo vòng quay trước. Và cái máy này mình sẽ đo nhiệt độ nha. Mình sẽ có hai cái thiết bị này. Đó, anh em thấy mình sẽ dùng hai thiết bị này mình sẽ đo nhiệt độ nha. Cái máy này mình đo nhiệt độ và cái máy này mình sẽ đo tốc độ vòng quay nha. Rồi, bây giờ là mình sẽ tiến hành mình chơi game trong khoảng 5 phút nha anh em. Rồi mình mở cái máy lên lại, mình chơi game cho cái quạt nó nóng lên nha anh em. Rồi mình sẽ vô game nào. Bây giờ là mình đang test nhiệt độ nha. Thì cái âm thanh là mình để y nguyên vậy luôn. Còn độ sáng thì mình để maximum luôn nha anh em. Đây mình sẽ tắt chế độ tự động sáng nha. Sẽ để maximum luôn. Âm thanh là mình để maximum luôn nha. Rồi mình sẽ tiến hành test nhiệt độ trên cái con game Mortal Kombat này với độ sáng là maximum và âm thanh nó là maximum luôn nha. Rồi mình sẽ bắt đầu mình test nào. Rồi mình sẽ vô chế độ mà tập luyện đó nè. Đây, tập luyện nha. Practice nè. Rồi mình sẽ chọn con này luôn. Cùng map luôn nha anh em. Mình sẽ chọn cùng một chế độ map luôn. Mình sẽ không có thay đổi map nhiều. Và nhân vật mình sẽ để giống y chang luôn nha. Ở đây là mình chưa thay keo tản nhiệt nha anh em. Và mình sẽ tiến hành mình chơi khoảng 5 phút nha. Rồi bắt đầu là mình sẽ đo nhiệt độ, đo thời gian nè anh em. Nhiệt độ và thời gian luôn trong khoảng 5 phút nha. Xem cái nhiệt độ nó lên sao. Rồi mình sẽ tiến hành bấm giờ nè anh em. Rồi mình bấm giờ nhé. 5 phút nha. Có giờ chạy ngược không ta? Bấm giờ chạy ngược nó ok. Giờ chạy ngược. 5 phút nè. Rồi mình sẽ tiến hành dùng cái giờ chạy ngược 5 phút nha anh em. Đó, mình sẽ để cái đồng hồ quanh đây. Cái quạt này chưa quay nữa nha anh em. Cái quạt này hiện tại nó chưa quay nha. Chứng tỏ cái men mình nó vẫn còn mát nè. Rồi nhiệt độ phòng hiện tại là để mình coi có bao nhiêu độ nha. Nhiệt độ phòng hiện tại là mình đang để máy lạnh là 28 độ anh em. Nhiệt độ phòng hiện tại là mình đang để 27-28 độ nè. Đó anh em thấy 28 độ nha. Đây 28 độ. Rồi mình cứ để cho game nó chạy khoảng 5 phút nha anh em. Thì hết 5 phút mình sẽ kiểm tra lại coi cái nhiệt độ của mình là khoảng bao nhiêu nha. Hiện tại là cái quạt này chưa quay nữa nha. Còn đang rất là mát. Mình chơi luôn cho nó nhiệt độ nó lên. Cho hoạt động nha. Thì sau 5 phút đó mình sẽ coi nhiệt độ nó lên bao nhiêu độ nha anh em. Nóng vậy mình chưa quay luôn ta.
chứng tỏ là cái chỗ nhiệt độ này á, cái thanh này nó đang dạng như tỏ nhiệt ra, đang tỏ nhiệt rất là tốt nha, nó chưa cần đến cái quạt để làm tản nhiệt nữa nè, chứng tỏ là nó đang dẫn nhiệt ra bên ngoài cái thanh đó. Rồi bắt đầu là cái quạt nó quay nè anh em. Đó, cái quạt anh em thấy nó quay không? Ok nha. Rồi mình cứ để cho nhân vật mình đánh khoảng 5 phút nha. Cái quạt mình đang quay, cái thanh này bắt đầu nó nóng lên nè anh em, thanh này nóng lên. Cái game này nó khá nặng so với những cái đời cũ nha anh em. Cái đời Civ 1 á thì cái game này là sát thủ phần cứng luôn á. Mình sẽ đánh như vậy. Mình coi được bao nhiêu phút rồi nha. Đây anh em thấy là cũng còn cái đồng hồ mình coi bao nhiêu phút rồi. Còn 40 mấy giây nữa anh em. Đây 40 mấy giây nữa ha. Rồi mình sẽ đợi cho hết luôn nha anh em. Và mình sẽ kiểm tra nhiệt độ nha. Khi hết cái đồng hồ mình nó sẽ báo đó. Và khi kiểm tra nhiệt độ mình vẫn để cho cái game nó chạy nha anh em, mình không có thoát game. Nhiệt độ nó vẫn còn hấp thụ được, còn anh em thoát là nó sẽ hết nhiệt độ, kiểu như vậy nó sẽ mát lại. Rồi chắc cũng là được rồi anh em. Nè cái đồng hồ nó rung nè. Rồi ok nha anh em. Vậy là hết 5 phút rồi nha. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình coi nhiệt độ của cái men mình nó làm sao. Rồi mình sẽ đo nhiệt độ trước nha anh em. Bây giờ mình sẽ coi nhiệt độ nha. Mình lấy cái máy lên nhiệt độ nè. Rồi mình sẽ đo cái nhiệt độ mặt trước nha. Rồi thì nhiệt độ mặt trước là 36 độ nha anh em. Ở bên đây là nóng nhất nè, 35-36 độ nha. Ở bên đây là mát ha, bên đây không có gì hết. Bên đây tại có CPU này kia anh em thì nó sẽ nóng nhất. Rồi mình sẽ đứng cho nó đứng lên. Mình sẽ đo nhiệt độ chỗ cái bộ tản nhiệt này nhé. Thì cao nhất là mình thấy là 37 độ nha anh em. 37 độ là cao nhất nè. Rồi mình sẽ coi cái chỗ cái thanh kim loại này. Cái thanh kim loại này thì nó rất là mát nha, tại vì nó đang dẫn nhiệt ra ngoài đây anh em, chỉ có ngoài đây nó nóng thôi. Nóng nhất là cái chỗ cái con IC chỗ này nha. IC này đang hoạt động là 41 độ nha. Chỗ IC này đang hoạt động thôi. Rồi ha. Thì cái bộ tản nhiệt mình nó đang thực sự là nó đang là 37-38 độ nha anh em. Đó. Rồi mình sẽ xem cái tốc độ quay của cái quạt mình là bao nhiêu nha. Để đo được cái tốc độ quay á anh em dùng cái máy này.
UT373 nha anh em. Cái máy UT373 nha, thì nó sẽ đo cái tốc độ của cái vòng quay của cái quạt của anh em nha. Thì mình sẽ để vô đây anh em. Rồi mình sẽ để vô đây cho nó đo. Rồi mình sẽ coi được là 2342 nha, 2342 nha. Đây 2342 vòng trên phút nè, round per minute nè anh em. 2342. Rồi mình sẽ đo lại một lần nữa nha anh em. Rồi mình sẽ tiếp tục mình đo lại, đo thử một lần nữa coi nó có đúng không nha. Mình sẽ để sát như vậy để mình dễ đo. Rồi bây giờ là 2319 nha anh em. Rồi mình sẽ đo tiếp một lần nữa nha. Mình sẽ đo 3 lần như vậy để cho chính xác anh em. Rồi bây giờ là 2328 nha anh em. Rồi thì mình rút ra một cái kết luận cuối đó là cái tốc độ vòng quay bây giờ á, khi mình chưa thay cái bộ tản nhiệt đó anh em, chưa thay keo tản nhiệt đây nè, thì cái vòng quay nó là 2328 nè. Thì nó lanh quanh chỗ này á, là khoảng 23 mấy anh em, là 2320 mấy vòng nha. Đó. Rồi mình đang làm cái kiểu như đo đạt cho anh em biết là trước và sau khi mình thay cái keo tản nhiệt á, thì cái máy mình nó sẽ hoạt động khác cỡ nào nha. Thì bây giờ là mình sẽ tiếp tục làm tiếp cái máy này và mình sẽ thay cái keo tản nhiệt mới á, để mình coi sau khi thay cái keo tản nhiệt đó nó sẽ ok sao nha anh em. Rồi anh em, mời anh em xem tiếp video mình thay cái keo tản nhiệt cái máy này, và mình sẽ đo lại cái nhiệt độ trên cái game Moto Combat nha anh em. Rồi anh em, thì bây giờ là trước khi mình thay keo tản nhiệt này thì mình sẽ tháo hai cái ray này ra để mình vệ sinh nha. Tại hồi nãy khách báo là cái ray này nó có vấn đề nha, lúc mình chơi á sẽ bị chập chờn này kia. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo cái này ra, mình vệ sinh cho anh em xem luôn. Rồi để tháo được hai cái ray thì mình sẽ tháo cái này ra trước. Rồi mình sẽ tiếp tục mình tháo hai cái socket này ra nha anh em. Ở bên đây nó có hai socket nè, anh em tiến hành anh em cạy cái này lên để mình zoom gần lại cho anh em dễ nhìn nha. Đây, anh em dùng cây nhíp anh em cạy này lên ha, anh em cạy này ra. Đó. Rồi ở bên đây cũng vậy nha, anh em dùng cây nhíp anh em cạy này lên. Rồi anh em kéo cái socket này ra. Đó. Rồi kế đến là mình sẽ tháo hai con ốc kế bên nha. Bên đây nè, hồi nãy anh em có cái bước là anh em tháo con ốc đây nè, bây giờ mình tháo tiếp hai con ốc bên dưới nha. Đó, anh em sẽ tháo hàng ốc này. Con ốc này nó khá cứng nha anh em không cẩn thận là anh em sẽ dễ bị tuôn lắm. Ốc này nó khá cứng nè. Ốc này, ốc giữa này nó xí cứng dữ ta. Rồi mình sẽ tháo trước bên đây nha anh em. Ốc bên kia nó bị cong màn hình hay gì nó xí cứng ngắt. Hai con ốc này vô không nổi luôn nha anh em, rất là cứng luôn.
Không biết siết bằng cái gì mà nó cứng quá, không ra. Cái này ra nha anh em, còn bên kia là không ra luôn, giữa là không ra luôn đó anh em, quá cứng luôn. Rồi anh em, và sau khi mình cố gắng mình dùng mọi cách để mình tháo ốc này ra mà nó không có ra được anh em, thì cái này phải chịu anh em ơi. Mình nếu mà mình cố gắng thì vẫn tháo ra được, mà nó sẽ bị tuôn con ốc anh em, gọi làm rất là lâu ha. Thì bây giờ mình sẽ dùng một cách khác để mình xử lý mấy con ốc này anh em, hoặc mình không cần tháo ra đâu. Thì cái lỗi này thì nó cũng nhẹ anh em, mình không cần tháo ra cũng được, không cần. Rồi mình sẽ xịt một cái ít dung dịch ngay cái thanh này nè anh em, và mình cho nó chảy xuống để mình vệ sinh cái socket cũng được, không cần phải tháo ra. Rồi mình xịt cái ít dung dịch vô đây nha, mình sẽ xài cái chai dung dịch này anh em. Rồi anh em để cho nó thẳng như vậy. Rồi anh em xịt vô cái ray chỗ này ha. Rồi ở bên kia cũng vậy anh em, mình sẽ xịt cho nó hai bên luôn, thì nó cũng chảy xuống cái ray anh em. Thì cái này thì mình khỏi phải tháo ra, tại vì tháo ra không có được nha anh em, cái này rất là cứng, không biết nó làm bằng cái gì, nó bắt bằng kiểu gì mà nó cứng thiệt là cứng, tháo ra không được anh em. Rồi thì khi mà xịt xong thì mình sẽ cắm cái sợi tích này vô anh em, mình cắm như vậy, mình kéo lên kéo xuống chút xíu là nó sẽ thấm đều vô những cái chân thôi, không cần phải tháo cái đó ra luôn. Rồi ha, thì nó sẽ vô những cái ray của này của mình nè, nó sẽ thấm vô thôi. Rồi thì bây giờ là anh em, mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cái chậu nha, cái chậu tản nhiệt này nè, thì mình sẽ tiến hành mình vệ sinh nó. Cái này mình định tháo ra mình vệ sinh cái ray này mà nó cứng quá tháo không được anh em. Nếu mà anh em làm tháo, cố gắng anh em tháo nó sẽ bị tu cái con ốc á. Thì do những cái này, những cái người kỹ thuật mà người ta gắn anh em, người ta ráp cái máy này, người ta bắt cứng quá, người ta khóa lại hay sao đó mình không biết. Đúng là mình phải dặn cho nó nhẹ nhẹ để mình còn tháo ra được anh em, còn này nó dặn mạnh quá thua. Rồi ha anh em, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình tháo cái này ra để mình vệ sinh thay keo mới luôn, rồi mình sẽ test nhiệt độ lại cho anh em xem nha. Rồi đây là cái bước mình tháo cái chỗ này ra để mình vệ sinh lại nha anh em, sẽ thay keo mới luôn. Trước hết là mình tháo 3 con ốc ở đây. Rồi mình sẽ tháo cái này ra luôn. Anh em tháo cái lốp siêu này ra luôn nha, không có giữ cái lốp siêu này lại, bỏ cái lốp siêu luôn. Đó, sẽ tháo cái lốp siêu này ra luôn nha. Sẽ tiến hành mình tháo cái lốp siêu này ra luôn. Có nhiều anh em nó giữ là cái lốp siêu này để bảo vệ gì á thì mình không biết nha. Cái này nó khô, keo nó khô quá rồi, mình tháo ra mình thay cái keo khác luôn, khỏi bảo vệ gì hết. Đó, tháo ra luôn. Đó anh em thấy ha, mình tháo ra luôn nè. Rồi mình cạo mấy cái keo cũ này.
Rồi mình lấy cái khăn đó, mình sẽ lau cái keo cũ ở đây, lau sạch luôn nha anh em. Rồi, và khi chùi xong rồi mình sẽ xịt mấy cái dơ lại nha. Rồi, cái quạt này mình sẵn mình sẽ vệ sinh luôn nha anh em, sẽ vệ sinh cái quạt này luôn. Sẽ xịt cái bụi ra. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ chét cái keo mới lên nha anh em, cái keo tản nhiệt mới lên trên đây. Đó anh em thấy, sẽ chét keo tản nhiệt mới lên. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái keo tản nhiệt TF9 này để mình chét lên nha anh em. Sẽ chét lên một ít thôi, anh em đừng có đưa quá nhiều lên cái keo của mình, nó sẽ bị phí á. Rồi mình sẽ dùng lại. Đó. Anh em dùng cái cây này ha, mình sẽ đẩy nhẹ lên. Đó, một lượng vừa đủ nha, lượng vừa đủ thôi. Rồi một lượng vừa đủ lên cái tản nhiệt của mình thôi nha. Rồi mình sẽ chét qua 4 góc cho nó đều. Mình sẽ chét ra nhiều góc nha. Đây. Đó, mình sẽ chét đều cho 4 góc như vậy. Rồi, bây giờ mình sẽ đưa cái bộ tản nhiệt lên để mình tán nó đều ra nha anh em. Còn keo dính trên đây thì mình sẽ cạo hết. Đó, mình để ngay giữa. Rồi. Rồi mình sẽ để cái bộ tản nhiệt mình lên để mình tán cho cái keo nó đều ra nha. Và anh em nhớ vệ sinh cái bộ tản nhiệt liền luôn nha anh em. Đây, anh em thấy nó rất là dơ nè, mình sẽ dùng cái khăn để mình lau mấy cái này ha. Đó, anh em thấy lau cho sạch luôn nha. Đó, lau sạch. Anh em thấy sạch là được. Rồi ok, giờ mình sẽ gắn vô anh em. Mình sẽ gắn vô. Đây ha. Mình sẽ gắn vô. Anh em để cho nó cố định lên nha. Giống như vậy. Đó, anh em để cho nó lên vậy. Đó, thả như vậy ha, rồi anh em nhấn xuống nhẹ cái. Anh em xe vòng vòng vậy ha, cho keo nó tán đều ra nha. Và nó dính chặt hơn á, anh em thấy nó dính như vậy là ok nè.
Rồi, ok nha anh em. Nó dính chặt rồi đâu. Rồi, bây giờ mình sẽ lấy cây vít để mình bắt lại 3 con ốc. Và anh em nhớ khóa lại nha. Cuối thì anh em khóa cái con ốc lại cho nó chặt. Rồi, ok. Rồi, xong rồi mình sẽ gắn luôn cái này lại luôn nha. Cái này là socket game card nè, sẽ gắn vô lại luôn. Rồi, xong cái bước này thì mình sẽ tiến hành mình đo nhiệt độ lại xem nó có cải thiện nhiều không nha anh em. Rồi nha, mình sẽ cắm này vô. Rồi mình sẽ mở cái máy luôn. Đó. Rồi ha. Và sau khi thay cái keo tản nhiệt mới á thì mình sẽ tiến hành đo cái nhiệt độ lại nha anh em. Đó. Anh em thấy á, mình thay cái keo tản nhiệt mới, mình xé cái miếng siêu ra nè. Rồi, bây giờ là mình sẽ đo cái nhiệt độ lại nha anh em. Và xem cái nhiệt độ nó có ok không nha. Rồi, bây giờ mình sẽ vô game nè. Mình sẽ cũng chơi trong khoảng 5 phút nha anh em, để mình đo thử coi nhiệt độ nó có ok không nha. Rồi mình vô game á, mình vô cái phần mà chơi á thì mình sẽ bấm đồng hồ nha. Hiện tại là cái quạt chưa quay luôn nha anh em. Nó còn đang tỏ nhiệt ra được á, thì nó sẽ không có quay đâu. Đó này, anh em thấy cái nhiệt độ nó dẫn ra ok nè. Thì chút xíu nữa mình sẽ đo coi nó sau 5 phút chơi á thì nó sẽ phản ứng ra sao nha. Thì anh em biết á, là những cái keo mà tản nhiệt mới á, ít nhất cũng phải mấy ngày nha anh em, nó mới đều cái keo lại nha. Cái keo nó mới chảy đều ra thì anh em mới thay á, thì chỉ test được trong cái khoảng thời gian ngắn á, thì nó chưa có đều keo đâu. Anh em phải chơi mấy ngày á, thì lúc đó cái keo nó mới bám vô cái con Cebu với cái miếng tản nhiệt anh em ok nha. Thì những cái keo này anh em thì được anh em hàng năm anh em nên thay mới nha. Thì nó sẽ tốt cho cái máy mình hơn, nó sẽ tản nhiệt rất là ok luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ vô game để mình test nha. Rồi, mình sẽ test game rồi mình sẽ tiến hành chơi trong khoảng 5 phút nha anh em, để mình coi cái máy mình nó hoạt động ra sao. Rồi mình sẽ bắt đầu mình đếm giờ mình đo nè. Rồi mình sẽ mở cái đồng hồ lên mình đo đếm giờ nha. Rồi 5 phút nha. Đó, mình sẽ đếm ngược 5 phút rồi anh em. Rồi bây giờ mình sẽ chơi game.
trong quá trình chơi game á thì mình sẽ coi cái quạt luôn nha anh em. Wow, cái quạt nó không quay luôn nha anh em, chứng tỏ cái bộ tản nhiệt mình nó đẩy nhiệt độ từ ở trong cái CPU ra ngoài rất là ok nè. Chỗ này mình thấy nó ấm nè anh em, là có nghĩa là nó báo cái tín hiệu cho cái quạt này nó không cần phải dạng như tản nhiệt, tỏ cái nhiệt độ ra để giảm nhiệt độ xuống nha anh em. Thì cái bộ mà này nó đang hoạt động rất là ok nha. Cái kiểm kem tản nhiệt của mình nó sẽ đưa cái nhiệt độ từ con CPU ra đây nè anh em. Đó, anh em gờ vô đây thấy nó ấm ấm nè. Thì cái quạt hiện tại là nó không quay luôn nha anh em. Mình đang chơi game á anh em. Anh em thấy là mình đang chơi game á mà quạt nó tản nhiệt tốt đến nỗi mà cái quạt nó không còn quay á nha anh em, là biết là cái keo tản nhiệt mình nó ok đến cỡ nào rồi. Rồi tiếp tục mình chơi nha. Thì chút xíu mình coi cái nhiệt độ của cái máy mình nó ra sao mà cái quạt nó không cần quay luôn. Tiếp tục mà mình chơi nha. Kinh đấy. Từ chiêu. Rồi nó đang quay rồi anh em. Đó, bây giờ mới chịu quay ha. Thì nó đang quay để nó tỏ cái nhiệt á, nó hút cái hơi lạnh đó mà nó tỏ ra đây nè, để nó giảm nhiệt độ con CPU xuống nha. Thì nên biết đó là nếu mà cái quạt này quay á, thì nó sẽ hạ nhiệt độ con CPU xuống để nó không có làm cái CPU nó nhiệt độ nó tăng quá cao nha. Rồi tiếp tục là mình chơi game tiếp. Rồi đây. Rồi mình sẽ coi thời gian còn bao nhiêu phút nha anh em. Mình sẽ mở cái đồng hồ này lên mình coi thời gian còn bao nhiêu phút nữa. Còn 30 mấy giây nữa nha anh em. Thì đang đếm ngược nha, 30 mấy giây nha. Thì mình chuẩn bị là mình sẽ coi nhiệt độ cái máy mình đó nó ra sao. Mình cứ chơi chút xíu nữa đi, còn mấy giây thì chơi mấy giây thôi. Mình sẽ coi cái quạt của mình nó quay sao. Rồi ok, hết giờ nha anh em. Thì bây giờ mình sẽ đo nhiệt độ nè, hết giờ rồi nha. Ok, giờ mình sẽ tiến hành mình đo nhiệt độ cái máy mình nha anh em. Rồi mình sẽ đo nhiệt độ của cái mặt trước nè. Rồi mình sẽ coi nhiệt độ của mặt trước là bao nhiêu độ nha. Hiện tại của mặt trước của mình là 38 độ nha anh em. Cái phần này là 38 độ nè. Đây là chỗ này nhiệt độ cao nhất nè. Cái phần này thì mát thôi, không có gì hết. Cao nhất là 37 độ nha. Rồi bây giờ mình sẽ coi nhiệt độ phía sau này nha. Mình sẽ coi nhiệt độ phía đây. Thì coi cái phần tản nhiệt nó là 30 mấy độ nè.
cũng là 38 độ rồi nè. Chỗ này nè, cái chỗ cái thanh tản nhiệt chỗ này nè là 38 độ nha, 38 độ 5, 38 độ 8. Thì nên biết chỗ này nó nóng là do nó đẩy nhiệt độ ra nhiều quá, nó nóng thôi, không phải là cái máy nó nóng đâu nha. Cái quan trọng là trên cái máy của mình nhiệt độ nó bao nhiêu á nè, cái quạt nó quay bao nhiêu để mình biết nhiệt độ nó bao nhiêu nha. Rồi chỗ này thì cũng 44 độ, 44 độ nha nên chỗ này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo cái quạt nha, xem nó quay bao nhiêu vòng trên phút nha. Thì bây giờ là hiện tại là không nè, sẽ đo thử. Hai bốn sáu chín nha, 2469 nha. Rồi lần đo thứ nhất đó là 2469 nha anh em. Bây giờ mình sẽ đo tiếp nha. Rồi lần thứ hai là 2470 anh em. Đó, 2470. Rồi mình sẽ tiếp tục mình đo tiếp nha. Rồi hiện tại là 2471 nha anh em, 2471. Rồi ha anh em, thì mình vừa tắt cái quạt á, vừa tắt cái game thì cái nhiệt độ nó sụt xuống liền, thì chứng tỏ cái bộ tản nhiệt này nó đang tản nhiệt rất là tốt nha. Anh em biết đó, là những cái bộ tản nhiệt tốt đó, là ví dụ anh em chơi ở tốc độ nào thì nó phải control đúng cái tốc độ đó, nhiệt nó giữ ít trong con CPU nha. Thì bây giờ đó là nó khi mà tắt game đó, là nó giảm được nhiệt độ xuống nhanh chóng đó. Thì mình vô game đó bắt đầu đẩy nhiệt độ lên nè, nó đang tản nhiệt từ từ nha. Thì cái quạt anh em chưa có quay liền đâu đó. Rồi anh em, thì bây giờ là mình ráp cái máy này lại nha, và mình sẽ giao cho khách cái máy này. Thì cái máy này mình đang test cho anh em xem là cái nhiệt độ trước và sau khi là mình thay cái tản nhiệt nha. Thì nhiệt độ nó đang đưa cái nhiệt độ ra đây nè. Thì cái keo tản nhiệt này là mục đích của nó là nó sẽ thay cái keo tản nhiệt cũ nha anh em. Và cái quan trọng hơn của nó là nó sẽ đưa cái nhiệt độ ra cái thanh này. Ví dụ anh em chơi đốc này kia thì anh em cần nhiệt độ ra nhanh ha, nó không có bị over quá nhiệt độ, với nó giữ ở trong cái con CPU này nhiều quá thì nó cũng tốt. Thì cái quan trọng của cái này thay này là anh em đẩy nhiệt độ ra liên tục đó. Rồi thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình ráp cái máy này lại nha anh em, và mình sẽ giao cho khách nha. Thì khi ráp cái máy này xong thì mình sẽ kiểu như là nói chuyện với anh em tiếp nha. Rồi anh em, và sau khi mình thay keo tản nhiệt và mình test cho anh em xem luôn ạ, thì mình rút ra một điều đó là cái keo tản nhiệt này rất là ok nha anh em. Thì anh em biết là cái keo tản nhiệt này nếu mà anh em mới thay thì nó chưa có ổn định nha, nó cần phải một thời gian, ví dụ vài tuần, vài tháng gì đó
nó sẽ ổn định hơn nha anh em, và nó sẽ giảm được cho anh em được vài độ. Và nếu mà anh em chơi cái dock á, anh em chơi nhiệt độ cao á thì giảm sẽ rất là nhiều độ hơn nha. Thì lúc mình test á, anh em có để ý không, cái lúc mà cái nhiệt độ mà của cái bộ tản nhiệt á, với cái thanh á, nó dẫn cái nhiệt độ ra rất là ok nha anh em. Em thấy cái phần cái quạt chỗ này nè, cái nhiệt độ nó đẩy ra rất là nhiều ha, nhiều hơn so với cái hồi nãy mình test ở trên lúc mình chưa có thay keo tản nhiệt á anh em. Rồi cái quạt của anh em á, anh em để ý nó cũng quay ok hơn, quay nhẹ nhàng hơn ha. Thì cái sự khác biệt á, thì mới thay á, sự khác biệt nó không nhiều đâu. Anh em chơi lâu ha, cái keo nó chảy ra thì nó có sự khác biệt nhiều hơn. Rồi thì cái đó là cái đầu tiên nha. Thì cái thứ hai á là cái chỗ này nè anh em. Cái chỗ này mình khắc phục được cái chỗ này luôn nè anh em. Thì hồi nãy mình cũng chưa có cho anh em xem á, là cái chỗ này mình chỉ cần dán cái băng keo ha, dán miếng băng keo ở chỗ cái phần dưới đây á, thì nó sẽ khắc phục được cái lỗi mà cái Joy-Con anh em nó bị rơ ha, nó lắc qua lắc lại vậy. Nếu mà anh em chơi trong một khoảng thời gian dài á anh em, đó, anh em chỉ cần dán cái miếng băng keo bên dưới cho mình nha, giống như vậy đó, anh em thấy không, cái miếng băng keo này. Thì mình sẽ mua cái băng keo này anh em, cái cụm băng keo mà nhiệt anh em, mình sẽ dán 2 miếng lên, đè lên thì nó sẽ dày lên như vậy. Thì anh em cắm vô cái máy á, anh em cắm vô cái máy lúc mà anh em chơi á, anh em để ý ha, nó không có bị sụp xịt nè, nó rất là cứng luôn. Ok nha anh em. Rồi thì video tới đây là hết rồi. Thì nếu mà anh em thấy video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn nếu mà anh em muốn donate cho mình á, thì hãy bấm vô cái nút thanh ở bên dưới, hoặc cái nút Patreon nha, để mình có kinh phí thực hiện cái kênh này lâu dài hơn. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Hẹn gặp anh em ở một cái video khác nha. Rồi chào tạm biệt anh em.